con đấy? Này nó ở nhà, này đi đón ba mẹ nó hả? Đi đón ba nè. Vợ đi nè, bye bye. Bye ông đi, bye ông nha. Con đi đón ba nha, đi gió ông đi, đi gió ông. Rồi. Bánh tim đi. Bánh tim ba đi, bánh tim ba. Rồi.
đang đứng đi. Đứng ở trong đây nè, đó thấy không chú. Hana kêu chú đi, chú lái xe nè. Hana kêu chú coi nào á, kêu chú đi chú. Ông kêu ông coi, ông kêu to lên coi ông. À, Hana hả? Làm duyên coi. Duyên nè, đưa tay lên, đưa tay lên nè. Làm duyên, đưa tay lên miệng á, má nè, đưa tay lên làm duyên nè. Hùng ông cái đâu, mà nó quen mà. Hả? Hả? À, chú đâu, chú Quang đâu? Chú. Chú. Nè, Hana nè. Nghe không? Đó, chị đó, chị thấy đó. Chị đó. Bà Dũng đâu, đang ngồi dưới phóng ở trên chỗ lơ ngồi luôn. Bà Dũng. Cậu chú ơi, người ăn đi viếng đi chơi, người lo đi mua sắm Tết, người dâng hương đi lễ chùa. Mừng ngày Tết đã chúc cho nhau, một năm thêm sung túc ăn vui, người nông dân thêm lúa thóc, người thương gia mau vất rồi. Nó quên rồi. Ủa?
ông nhìn ra luôn cái mà dễ Ba xa quá lâu rồi. Không có nhớ rồi. Nhớ rồi. Tết là Tết xâm vầy, cầu xung tốc mọi nơi cùng đón xuân. Đúng rồi, mấy tháng nó qua mất tiêu rồi. Yêu in vui cùng ấm mộ, xóa bao những câu phiền, xóa hết mọi đông buồn. Đến yêu thương đến mong nhà, cho một năm mới yên bình. Tết là Tết xâm vầy, cầu xung tốc mọi nơi cùng đón xuân vầy và trông. Tết xâm vầy. Yêu in vui cùng ấm mộ. Được không hả? Được. Đường dưới mình đi có 4 chỗ cho mấy nhà. Hoa đào thân tươi, hoa mai đua màu. Người người cầu may, an khang phúc lòng. Dù ở chốn xa nào, dù có khó khăn nào, trở về nơi trong yên bình, ấm áp của gia đình. Muôn nhà đều yên vui cùng ấm no, xóa bỏ những ưu phiền, xóa hết mọi đau buồn, đem yêu thương đến muôn nhà, chào một năm mới yên bình. Bởi vì Tết là Tết xuân vầy, cầu xung túc mọi nơi cùng đón xuân về và chung. Muôn nhà đều yên vui cùng ấm no. Bà ngoại nãy giờ cũng gọi cho mà nãy giờ trong kia không có mặt. Xe cũng bê ra rồi coi. Để rồi. Nhảy cái cổng này con bình bước ra luôn. Té. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
sao mà thấy ứa ghê. Năm nay con bị ông bắn tép, chứ mà mất vừa là ông hổng ưa. Người cu tí biết mình đây đã lớn, chạy theo đòi lì xì, còn 5 ngàn cũng phải đưa. Xuân năm nay đến, bao nhiêu câu chúc, chúc gia đình nhà nhà luôn hạnh phúc. Hoa mai đua sắc, cùng rào rực đón xuân, hy vọng một năm mới luôn. Cảnh em nơi nơi không
mới đậu ra ở lại đó đâu thèm mấy đâu. Chút nó mới quen. Ngày nào cũng gọi điện thoại không lúc đó, lúc đầu nó quen á. Cùng con chó xa nằm lại đón Tết xa. Và kính chúc mình anh sẽ gặp lại Tết sau được nhiều lòng hơn Tết mai. Tết đến đoàn tụ cùng ốc bên bếp hồng và đôi bánh trưng xanh trưa xuân đang xa. Không có ngoài, không có nói đây, không có nói đây. Gọi ông coi. Gọi ông coi. Ông. Ông gọi ông đi. Ông. Ông. Gọi chú coi. Chú coi. Chú coi. Ở nơi bánh trưng xanh trưa xuân đang xa.